Câu chuyện ma quan tài đòi nợ. Có một cô gái tên Diễm, sống tại Bình Dương, nổi tiếng với vẻ đẹp dịu dàng nhưng tính tình mạnh mẽ, dám làm điều mà nhiều người ngần ngại. Một ngày nọ, cô nhận được tin người bà con xa vừa qua đời, để lại cho cô một chiếc quan tài cũ. Diễm lấy làm lạ, vì sao một chiếc quan tài lại được gửi đến mình? Bên trong không có gì ngoài một mảnh giấy cũ kỹ viết rằng: món nợ này ngươi phải trả. Diễm không hề nhớ mình từng vay mượn gì từ người bà con đó, nên quyết định để chiếc quan tài trong góc vườn. Từ ngày đó, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Ban đêm, Diễm thường nghe thấy tiếng gõ cửa nhẹ nhẹ, nhưng khi mở ra thì không có ai. Đôi lúc, cô thấy bóng người thấp thoáng ngoài sân, nhưng mỗi lần chạy ra thì chỉ còn tiếng gió thổi. Một đêm mưa gió, khi Diễm đang chìm trong giấc ngủ, cô mơ thấy một người phụ nữ mặc áo tang, khuôn mặt trắng bệch, nhìn cô bằng ánh mắt tràn ngập oán hận. Người đó thì thầm: ngươi đã lấy đi thứ quý giá nhất của ta, giờ là lúc trả lại. Sáng hôm sau, Diễm quyết định tìm hiểu sự thật. Cô hỏi chuyện những người lớn tuổi trong làng, và họ kể rằng người bà con đó từng bị mất chiếc vòng vàng gia truyền, được cho là có thể xua đuổi tà ma. Lời đồn lan ra rằng chính gia đình Diễm đã vô tình lấy chiếc vòng ấy khi họ chuyển nhà. Khi nhớ lại, Diễm hoảng hốt nhận ra chiếc vòng vàng mà mẹ cô từng đeo chính là chiếc vòng đó. Không chần chừ, cô mang chiếc vòng ra đặt vào trong quan tài, rồi nhờ một thầy Pháp làm lễ để gửi trả món nợ. Đêm đó, cô mơ thấy người phụ nữ ấy lần nữa. Nhưng lần này, bà chỉ đứng nhìn, rồi mờ dần trong ánh sáng le lói. Sáng hôm sau, chiếc quan tài cũng biến mất không dấu vết. Kể từ đó, mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng Diễm không bao giờ quên bài học đắt giá về món nợ âm dương. Quan tài đòi nợ phần 2. Tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc khi chiếc quan tài biến mất, Diễm bắt đầu trở lại cuộc sống bình thường. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ lạ dường như không buông tha cô. Một đêm nọ, khi Diễm đang dọn dẹp gian bếp, cô bỗng nghe thấy tiếng bước chân lộp cộp vang lên từ phía phòng khách. Cô nhìn ra nhưng không thấy ai. Tưởng là do mình căng thẳng, Diễm tiếp tục công việc. Nhưng tiếng bước chân càng lúc càng gần, rồi dừng ngay phía sau lưng cô. Cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng, Diễm quay ngoắt lại, nhưng chỉ thấy khoảng không trống rỗng. Đêm tiếp theo, khi Diễm đang ngủ, cô mơ thấy mình đứng giữa một cánh đồng đầy sương mù. Trong làn khói trắng, một bóng dáng mờ ảo xuất hiện. Đó là người phụ nữ trong giấc mơ trước, nhưng lần này, bà ta cầm một bó nhang cháy dở, vừa đi vừa thầm thì: ngươi tưởng rằng mọi chuyện đã xong ư? Món nợ chưa hề được trả đủ. Sáng hôm sau, Diễm cảm thấy có gì đó bất an. Cô quyết định đến nhà thầy Pháp lần trước để hỏi rõ ngọn nguồn. Thầy Pháp sau khi lắng nghe, khuyên Diễm nên kiểm tra kỹ nơi chiếc quan tài từng đặt. Nghe lời, Diễm tìm đến góc vườn nơi cô từng để quan tài. Tại đó, cô đào sâu xuống và bất ngờ phát hiện một chiếc hộp gỗ nhỏ bị chôn vùi. Mở chiếc hộp ra, bên trong là một bức thư và một chiếc lược gãy. Bức thư viết bằng nét chữ siêu vẹo: hãy trả lại kỷ vật này cho người đã khuất, để linh hồn ta được yên nghỉ. Diễm hiểu rằng chiếc lược gãy là thứ còn thiếu để hoàn tất món nợ. Cô ngay lập tức mang nó đến mộ của người bà con, đặt chiếc lược và đốt nhang xin lỗi. Khi nhang cháy hết, một luồng gió lạnh thổi qua, nhưng thay vì cảm giác rờn rợn, Diễm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Từ hôm đó, không còn hiện tượng lạ nào xảy ra nữa. Diễm tin rằng cuối cùng cô đã trả hết món nợ oan nghiệt, nhưng mỗi lần nhớ lại, cô vẫn cảm thấy rùng mình. Những chuyện liên quan đến âm dương, dù muốn hay không, luôn để lại dấu ấn khó quên. Quan tài đòi nợ phần 3. Sau khi trả lại chiếc lược gãy và mọi thứ dường như đã chấm dứt, Diễm nghĩ rằng cuộc sống của mình sẽ bình yên trở lại. Nhưng chỉ vài ngày sau, những hiện tượng kỳ quái lại xuất hiện. Lần này còn đáng sợ hơn. Một buổi tối, khi đang ngồi học bài, Diễm nghe thấy tiếng gõ nhẹ nhẹ bên ngoài cửa sổ. Nghĩ rằng có ai đó đi ngang, cô mở cửa ra nhìn. Nhưng chỉ thấy bóng tối mịt mùng. Đóng cửa lại, cô bất giác liếc xuống mặt bàn, giật mình khi thấy một chiếc lược gãy giống hệt chiếc cô đã trả. Chiếc lược nằm ngay trước mặt, tựa như ai đó vừa đặt xuống. Hoảng hốt, Diễm chạy vào phòng mẹ để kể mọi chuyện. Nhưng khi cô bước vào, mẹ cô không còn ngồi trên ghế như lúc nãy. Thay vào đó, bà đang đứng trước gương, nhìn trân trối vào hình phản chiếu của mình. Mẹ! Diễm gọi khẽ, nhưng bà không trả lời. Cô tiến lại gần, vừa chạm tay vào vai mẹ thì bà quay phắt lại, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt vô hồn, miệng cười kỳ quái. Diễm hét lên trong hoảng loạn, nhưng khi cô tỉnh táo lại, mẹ cô đã trở về bình thường.
mẹ chỉ lo lắng hỏi: "Con sao thế? Trông con như gặp ma vậy." Ngày hôm sau, Diễm quyết định đến gặp thầy Pháp lần nữa. Thầy lắng nghe rồi thở dài: "Món nợ này không chỉ là của con, mà là nghiệp chướng cả gia đình. Những kỷ vật như chiếc lược chỉ là vật dẫn. Thứ con phải trả là sự bình an cho linh hồn đã khuất." Thầy Pháp chỉ dẫn Diễm cùng gia đình làm lễ giải nghiệp, bao gồm cả việc dọn dẹp nơi ở và lập bàn thờ cầu siêu tại nhà. Trong buổi lễ, một chuyện kỳ lạ đã xảy ra. Khi Diễm vừa thắp nén nhang cuối cùng, một làn khói đen bốc lên tạo thành hình dáng người phụ nữ ấy. Bà nhìn Diễm chằm chằm rồi nói bằng giọng trầm đục: "Lần này, ta thực sự tha thứ." Hình dáng ấy tan biến, căn nhà trở nên yên tĩnh lạ thường. Từ đó, mọi hiện tượng kỳ lạ hoàn toàn biến mất. Diễm cuối cùng cũng được sống trong bình yên, nhưng cô hiểu rằng thế giới tâm linh luôn có những bí ẩn mà người không thể xem nhẹ. Quan tài đòi nợ phần 4. Những tưởng sau buổi lễ giải nghiệp, mọi thứ đã khép lại, nhưng Diễm lại không thể thoát khỏi những ám ảnh kỳ quái. Một đêm, khi đang ngủ, cô giật mình tỉnh giấc bởi tiếng thở dốc ngay bên tai. Mở mắt ra, Diễm thấy mình không còn nằm trong phòng, mà đang đứng giữa một cánh rừng âm u, bao quanh bởi những hàng cây chết khô. Phía trước, chiếc quan tài cũ từng biến mất, giờ đây lại xuất hiện. Nó nằm trơ vơ dưới ánh trăng lạnh lẽo, nắp hé mở, phát ra tiếng rên rỉ như tiếng than khóc. Bước lại gần, Diễm nhìn thấy bên trong không phải là thi thể, mà là một chiếc gương lớn. Trong gương phản chiếu hình ảnh chính cô, nhưng khuôn mặt méo mó và đôi mắt đầy máu. Giật mình tỉnh dậy, Diễm nhận ra mình vẫn nằm trên giường, nhưng toàn thân lạnh toát. Chuyện kỳ lạ chưa dừng lại ở đó. Những ngày sau, bất cứ khi nào nhìn vào gương, cô đều thấy bóng dáng người phụ nữ kia thoáng hiện phía sau mình. Nhưng quay lại thì không có gì. Cảm thấy không thể chịu đựng thêm, Diễm đến gặp thầy Pháp lần nữa. Thầy nhìn Diễm, lắc đầu nói: "Quan tài không chỉ là món nợ, mà còn là lời nguyền. Người đã khuất vẫn chưa yên nghỉ, bởi còn một vật gắn bó với linh hồn họ mà con chưa trả lại." Thầy yêu cầu Diễm trở về đào kỹ nơi cô từng chôn quan tài để tìm manh mối. Lần này, dưới lớp đất, Diễm phát hiện một tấm vải lụa cũ kỹ, bên trên thêu tên người phụ nữ đó cùng một câu: "Lời thề còn dang dở." Thầy giải thích rằng người phụ nữ kia từng bị phản bội trong tình yêu và mang theo hận thù đến tận lúc chết. Tấm vải là vật chứa đựng những cảm xúc cuối cùng của bà ta. Diễm được thầy hướng dẫn lập bàn thờ lớn, cầu xin linh hồn tha thứ, đồng thời đem tấm vải đến nơi bà ta từng sống để thiêu hủy. Trong đêm thiêu tấm vải, Diễm nhìn thấy hình bóng người phụ nữ thoát ra từ ngọn lửa, mắt bà đầy nước, nhưng gương mặt đã dịu lại. Bà nhìn Diễm và khẽ gật đầu rồi tan biến vào màn đêm. Từ đó, mọi thứ mới thực sự chấm dứt. Diễm không còn gặp ám ảnh nào nữa, nhưng trong lòng vẫn luôn nhắc nhở bản thân tôn trọng những bí mật của người đã khuất. Quan tài đòi nợ phần 5. Sau khi hoàn thành nghi lễ đốt tấm vải, Diễm cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Những hiện tượng lạ cũng dần biến mất, cuộc sống của cô quay lại với nhịp bình thường. Tuy nhiên, những sự việc kỳ bí chưa hẳn đã chấm dứt hoàn toàn. Một đêm mưa gió, khi Diễm đang nằm trên giường, cô bỗng cảm thấy căn phòng trở nên lạnh lẽo kỳ lạ. Cô bừng tỉnh, mở mắt, vành quanh, nhưng chẳng thấy gì bất thường. Tuy vậy, một cảm giác nặng nề bao phủ, như có ai đó đang đứng bên cạnh cô. Diễm cố gắng thả lỏng và nhắm mắt lại, nhưng một tiếng thì thầm vọng đến tai cô: "Con không thể thoát." Cảm giác sợ hãi ùa về, cô mở mắt lần nữa và thấy bóng một người phụ nữ đứng bên cửa sổ. Khuôn mặt của người đó không rõ ràng, chỉ thấy đôi mắt trắng dã nhìn chằm chằm vào cô. Diễm khẽ rùng mình, nhưng không thể cử động. Khi cô cố gắng kêu cứu, bóng người đó bỗng lướt qua cô khiến toàn thân Diễm tê dại. Một cơn gió lạnh thổi qua, kéo theo tiếng rít của một con chim đêm xa vắng. Khi cô dần bình tĩnh lại, bóng người ấy đã biến mất. Sáng hôm sau, Diễm quyết định đi tìm thầy Pháp một lần nữa. Lần này, thầy nhìn cô một cách nghiêm nghị và nói: "Cái mà con vừa thấy không phải là linh hồn người phụ nữ đã khuất. Đó là một hồn ma khác, một linh hồn bị mắc kẹt trong sự hận thù, vẫn chưa tìm được con đường ra." Thầy hướng dẫn Diễm đến một ngôi mộ cũ trong làng, nơi được cho là chứa đựng những linh hồn chưa được siêu thoát. Đêm đó, dưới ánh trăng sáng, Diễm cùng thầy làm lễ cúng tế, thắp những nén nhang cuối cùng. Khi khói nhang bay lên, hình bóng mờ ảo của người phụ nữ lại hiện ra. Nhưng lần này, gương mặt bà ta không còn u ám, mà dường như đã an lòng.
Bà nhìn Diễm một cách biết ơn và nói cảm ơn con đã giúp ta tìm thấy yên nghỉ. Sau đó bà mỉm cười và tan vào trong không khí, để lại một cảm giác bình yên cho Diễm. Cuối cùng mọi ám ảnh, nỗi sợ hãi cũng qua đi, và Diễm nhận ra rằng đôi khi sự tha thứ là chìa khóa giúp cả người sống lẫn người đã khuất tìm thấy sự bình an. Quan tài đòi nợ phần 6. Sau khi làm lễ cúng tế, Diễm tưởng rằng tất cả đã chấm dứt và cô có thể quay lại cuộc sống bình yên. Nhưng một đêm nọ khi trời đã khuya, Diễm ngồi đọc sách trong phòng. Đột nhiên cô nghe thấy tiếng gõ cửa nhẹ nhàng. Ban đầu cô nghĩ là tiếng gió hoặc ai đó ngoài sân, nhưng khi mở cửa không thấy ai. Cô quay lại phòng, nhưng ngay lập tức ánh mắt cô bị cuốn vào chiếc gương treo trên tường. Trong gương, hình ảnh của cô phản chiếu một cách bình thường, nhưng ngay khi cô bước gần hơn, một bóng dáng lướt qua phía sau. Không phải cô, mà là một người phụ nữ mặc áo tang, khuôn mặt mờ ảo. Diễm giật mình, vội vàng quay lại, nhưng chẳng thấy ai đứng sau mình. Cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng và nỗi sợ hãi ùa đến. Cô quyết định lại gặp thầy Pháp. Sau khi nghe Diễm kể lại sự việc, thầy trầm ngâm một lúc rồi nói: linh hồn đã đi, nhưng có thể một phần trong những gì xảy ra với con vẫn chưa hoàn toàn dứt khoát. Đôi khi, linh hồn chưa hoàn toàn siêu thoát sẽ vẫn để lại dấu vết trong thế giới này. Thầy dặn Diễm phải làm lễ nữa, nhưng lần này là để xin sự bình yên cho linh hồn, không chỉ của người phụ nữ, mà còn của những linh hồn trong vùng đất đó. Cùng với thầy, Diễm đến ngôi mộ cũ, nơi mà bà ta từng sống, và dâng lên những nén nhang khấn vái, cầu nguyện cho mọi linh hồn được an nghỉ. Lần này, khi Diễm thắp nén nhang cuối cùng, cô cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt. Không còn những bóng ma mờ ảo hay những tiếng thì thầm. Mỗi khi nhìn vào gương, cô không còn thấy bóng dáng người phụ nữ nữa. Mọi thứ trở lại bình thường. Diễm biết rằng, cuối cùng, tất cả đã thực sự kết thúc. Linh hồn ấy đã được siêu thoát và cô cũng có thể sống tiếp cuộc đời mình mà không phải lo sợ điều gì. Quan tài đòi nợ phần 7. Diễm tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng vào một buổi chiều tà, khi cô đang làm việc trong vườn, một sự kiện kỳ lạ lại xảy ra. Cô cảm thấy một cơn gió lạnh bất ngờ thổi qua, dù thời tiết không có dấu hiệu gì bất thường. Diễm đứng dậy, quay mặt về phía gió và bỗng nhiên, một chiếc lá vàng rơi xuống, bay nhẹ nhàng vào tay cô. Nhìn vào chiếc lá, cô nhận ra một điều kỳ lạ. Trên đó có vết thêu mờ, giống hệt hình ảnh chiếc lược gãy mà cô đã tìm thấy trước đó. Diễm giật mình, không hiểu sao chiếc lá này lại có hình thù giống vậy. Cô cẩn thận nhìn xung quanh nhưng chẳng có ai. Cảm giác như có một sự hiện diện nào đó vẫn đang dõi theo cô. Khi quay vào nhà, cô nhận thấy bàn thờ của người phụ nữ mà cô đã lập vẫn chưa được tháo gỡ, dù cô đã thực hiện tất cả các lễ nghi và xin phép thầy Pháp để yên nghỉ cho linh hồn. Cảm giác không yên ổn vẫn cứ bám lấy cô, và mỗi đêm, dù không thấy rõ hình bóng ai, nhưng Diễm vẫn cảm nhận được sự có mặt của một thế lực lạ lùng, như thể linh hồn ấy vẫn chưa rời xa hoàn toàn. Cô bắt đầu cảm thấy mơ hồ. Liệu có phải mọi thứ chưa thực sự kết thúc như cô tưởng? Một đêm, khi cô đang ngồi tĩnh lặng trong phòng, bỗng nghe thấy một tiếng gõ cửa nhẹ. Lần này, Diễm không vội mở cửa ngay mà đợi một lúc rồi mới bước ra. Nhưng khi mở cửa, cô lại không thấy ai. Thế nhưng, trên bậc thềm trước cửa nhà, một chiếc lược gãy xuất hiện, nằm ngay ngắn, như thể có ai đó đã để lại. Diễm cảm thấy tim mình đập nhanh. Cô biết rằng, dù đã cố gắng làm mọi thứ đúng đắn, linh hồn người phụ nữ vẫn còn một sự ràng buộc nào đó chưa thể cắt đứt. Cô không dám bỏ qua, mà quyết định lại tìm thầy Pháp một lần nữa để làm rõ sự việc này. Vì cô hiểu rằng món nợ này chưa hoàn toàn được thanh toán. Diễm bắt đầu cảm nhận rằng có những thứ trong thế giới này, dù mình muốn quên, nhưng nó vẫn mãi ở lại.